Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bạn trai thân hình cường tráng, mỗi ngày kiếm tiền bằng cách đánh tôi. Một hôm hắn đột nhiên kéo tôi vào núi sâu, nói gần đây gấu mặt người rất hắc. Nếu hắn có thể đánh chết một đầu, nhất định có thể phát tài. Tôi đã sợ hãi và cầu xin anh ấy đừng đi. Bởi vì tôi là nhà gấu mặt người duy nhất không ăn thịt người. Nếu nó thực sự chạm vào nhà tôi, vậy thì nó xong rồi. Và thành thật mà nói, mỗi lần anh ta đánh tôi, không khác gì cù. Bạn trai tôi là Peter, nhưng nội dung livestream của anh ấy có chút đặc biệt. Hôm nay bạn trai lại trói tôi lại. Tôi cầu xin anh ấy đừng làm thế. Nhưng bạn trai không nghe, hắn nắm lấy tóc tôi và tát thẳng vào mặt tôi. Mặt trái của tôi nhanh chóng đỏ lên. Các anh em, hôm nay các bạn muốn xem tôi đánh bạn gái như thế nào? Vừa rồi chỉ là màn dạo đầu thôi. Chỉ cần thưởng quảng cáo, yêu cầu tùy các anh em đưa ra. Bạn trai để chứng minh tính xác thực lại đá mạnh vào bụng tôi. Tôi hét lên, vẻ mặt đau đớn. Số lượng người xem livestream tăng vọt. Võ Linh, người dẫn chương trình làm thật à? Lập tức theo dõi. Người dẫn chương trình tuyệt vời. Thích xem nhất, cách phụ nữ xinh đẹp bị đánh đập. Bạn trai nhìn thấy những bình luận này trên màn hình, đôi mắt phấn khích mở to. Tiếp theo, anh ấy làm theo yêu cầu của cư dân mạng. Tất cả các loại tra tấn tôi. Một tiếng sau, tôi nằm bất động trên mặt đất, với nhiều vết thương trên cơ thể. Rất nhanh, trong phòng livestream có một bình luận rất kỳ lạ trên màn hình. Người dẫn chương trình còn có mẫu hòa cũ này nữa. Hơi nhàm chán. Tiểu vương ca bên cạnh đều đi sâu núi tìm gấu mặt người rồi. Ngươi còn để đây đánh phụ nữ à? Biểu cảm trên khuôn mặt bạn trai không tốt lắm. Người dẫn chương trình bên cạnh Tiểu vương ca luôn là đối thủ cạnh tranh số 1 của bạn trai. Gần đây, nhiệt độ của Tiểu vương ca cao hơn người không ít. Hắn đã chuẩn bị xong trang bị đi đến núi cô nương rồi. Tôi cũng nghe nói vậy. Gần đây có người nhìn thấy dấu vết hoạt động của gấu mặt người. Gấu mặt người là cái quái gì vậy? Gần đây hình như rất hot. Nghe nói là một con gấu đen mặc da người. Rất là tà môn và lợi hại, thích tra tấn rớt người xong lột da người mặc vào. Bình thường nhìn cũng không khác gì người bình thường. Chỉ là trên người họ có một mùi hôi không thể che giấu được, cho nên mỗi ngày đều xịt nước hoa rất mạnh. Người dẫn chương trình, trước đây không phải bạn nói bạn gái của bạn mỗi ngày đều phải dùng nước hoa sao? Nói không chừng cô ấy là một con gấu mặt người cũng nên. Người này nói đùa một câu. Cảm giác tội lỗi hiện rõ trên khuôn mặt tôi. Bạn trai cười lớn. Hắn đá tôi bằng chân. Cái con này mà là gấu mặt người. Có một con gấu mặt người nào hèn nhát như vậy không? Tôi cúi thấp đầu không nói chuyện. Bạn trai rất quan tâm Tiểu Chuyện anh trai hắt hơn anh ta. Nói câu bắp này của tôi là một quyền có thể lấy một mạng người. Gấu mặt người có bao nhiêu con, tôi sẽ rớt chất hết lần lượt chúng. Bạn trai rất tự tin nói. Tôi cắn môi dưới. Bạn trai quá tự tin. Gấu mặt người không giống như những gì anh ta tưởng tượng. Khi tôi nghĩ về những da người ở quê tôi đánh một cái run rẩy. Tôi cầu xin bạn trai đừng đi. Có thể đổi được, nhưng là bạn trai càng tát một cái thật mạnh. Ngươi xem thường ta sao? Bạn trai quyết định sẽ tiến hành PK với Tiểu vương ca. Anh ấy đã kết nối với anh Vương ngay tại chỗ. Sau khi kết nối, tôi thấy Tiểu vương ca đã ở núi cô nương rồi. Anh ta sống trong lều, bên ngoài tối đen như mực. Đây không phải là Lục quân ca của chúng ta sao? Sao hôm nay lại muốn kết nối với tôi? Không đánh bạn gái anh sao? Cái khô của anh Vương. Khuôn mặt tươi cười xuất hiện trong camera. Bạn trai không để ý đến âm dương khí của anh ta. Nói cũng muốn đến núi cô nương bắt gấu mặt người. Tiểu vương ca gặp bạn trai cũng muốn đến. Nhiệt độ cọ sát tại chỗ sắc mặt không tốt lắm. Nhưng anh ta lại nghĩ đến cái gì? Trước mắt. Chào mừng Lục quân ca về đội của tôi. Nhưng mà, con gấu mặt người này, tôi thấy anh không rớt được. Hai người lại bắt đầu cãi nhau. Tôi nghĩ họ chỉ đơn giản là nghĩ về gấu mặt người quá yếu rồi. Phải biết, gia đình tôi là một tồn tại vô cùng kinh khủng. Vũ khí bình thường, thậm chí cả lông của chúng cũng không làm thương được. Hơn nữa, đó chỉ là sức mạnh của cơ thể con người. Khi nghĩ đến việc gia đình rớt người, toàn thân tôi run rẩy. Thành thực mà nói, bạn trai đánh tôi vài cái cũng không khác gì cù. Nhưng tôi biết, hắn thích nhìn tôi hét lên đau đớn. Gấu mặt người bị thương một chút, vậy cũng giống như người ta không cẩn thận bắt mình mấy lần. Nó có thể được khôi phục lại. Hơn nữa cái da này trên người tôi cũng không phải của tôi. Đột nhiên phòng livestream của Tiểu vương bình luận trên màn hình trở nên điên cuồng hơn. Vãi lìn. Tiểu vương ca, hình như có một người đứng ngoài lều của anh đó. Nụ cười trên khuôn mặt vương ca biến mất. Quay đầu lại, trong lều mơ hồ phản chiếu bóng dáng người ở ngoài. Người đó cũng rất cao rất dài. Tiểu vương ca anh lên một tiếng, lập tức giơ súng lên. Khoảnh khắc tiếp theo, lều bị kéo ra từ bên ngoài. Một bàn tay dài đưa vào từ bên ngoài. Móng tay dài, sân móng tay màu đỏ tươi. Khuôn mặt của một người phụ nữ rất đẹp.
đột nhiên xuất hiện trong camera. Khoảnh khắc nhìn thấy khuôn mặt này, cả người tôi đều không khỏe. Bởi vì đây là mẹ tôi. Tấm da này của mẹ là gần đây vừa mới thay, là một người da của một hacker Jin mới hơn 30 tuổi. Mẹ tôi nở một nụ cười, ánh mắt rơi vào khẩu súng trong tay Tiểu Vương ca. Anh cũng đến đây để bắt gấu mặt người sao? Tiểu Vương ca thấy một người phụ nữ xinh đẹp, có chút đã mất cảnh giác. Sao thế? Lẽ nào cô cũng vậy? Mẹ tôi lắc lắc đầu. Nhà tôi ở trên núi. Bà ấy lại chỉ vào cái giỏ bên hông mình. Tôi vừa nãy sau khi hái nấm về nhìn thấy ở đây có đèn sáng. Chỉ nghĩ có phải lại có người đến bắt gấu mặt người không? Gấu mặt người là một thứ rất kỳ lạ. Anh phải nên cẩn thận hơn. Mẹ tôi rất tốt bụng nhắc nhở. Bình luận trên màn hình đều khen ngợi vẻ đẹp của mẹ tôi. Còn nói trong núi sâu lại có người phụ nữ xinh đẹp như vậy. Một số ít người nghi ngờ mẹ tôi có phải là gấu mặt người không? Nhìn thấy mặt mẹ tôi bị mắc kẹt trong những ký ức tồi tệ. Mẹ tôi yêu tôi, đó là loại tình yêu gần như bệnh hoạn. Từ nhỏ tôi không có bạn bè, rất không dễ dàng gì mới kết giao được một người. Tôi vui mừng mời cô ấy đến nhà chúng tôi chơi. Tôi không ngờ cô ấy lại giả làm bạn tôi. Cô ấy nói tôi là một con quái vật, trên người luôn có mùi hôi, một con ma nghèo khổ sống trên núi. Cô ấy dùng dao rạch mặt tôi. Mẹ tôi thấy rồi, bà ấy không nói gì cả. Bà ấy không nói gì vẫn để cô ấy đi. Nhưng ngày hôm sau nhà tôi có thêm 4 tấm da người nữa, là của cô gái đó và gia đình của cô ta. Mẹ tôi sờ đầu tôi nhẹ nhàng nói. Tiểu Nặc không phải thích con bé đó sao? Mẹ đã đưa cả gia đình con bé về cho con đây. Lần này con bé sẽ không làm tổn thương con nữa. Khi còn trẻ, tôi đã suy sụp. Tôi muốn một người bạn sống, không phải là một tấm da người không biết nói. Có lẽ đó là khuôn mặt xinh đẹp và giọng nói dịu dàng của mẹ tôi. Hãy để Tiểu Vương ca hoàn toàn dỡ bỏ phòng thủ. Mẹ tôi thậm chí còn mời anh Vương đến nhà chơi vào ngày mai. Tiểu Vương ca bị mẹ tôi làm cho mê đến ngất xỉu, đồng ý ngay tại chỗ. Ánh mắt mẹ vô tình lướt qua ống kính, giống như có thể nhìn thấy tôi qua ống kính. Tôi không thể không chiến đấu với một cuộc chiến tranh lạnh. Bạn trai nhìn thấy mẹ tôi mắt đều sáng lên. Anh ấy tắt livestream, liền bảo tôi đóng gói hành lý để đi tới núi Cô Nương. Bạn trai hôn lên trán tôi. Lần này đi bắt gấu mặt người, anh chắc chắn sẽ kiếm được rất nhiều tiền. Sau cái này anh sẽ không làm vậy nữa. Sẽ không bao giờ để Tiểu Nặc của anh chịu đau khổ nữa. Tôi cầu xin, nắm lấy tay anh ta. Anh có thể không đi núi Cô Nương được không? Gấu mặt người không giống như những gì mà anh nghĩ đâu. Chúng đáng sợ và tàn nhẫn hơn anh nghĩ gấp 100 lần. Thấy tôi nghiêm túc, bạn trai cười. Sao em lại nói như em đã thấy vậy? Còn nữa, gấu mặt người cũng không nhất định là tồn tại đâu. Cái gì mà gấu mặc da người chứ? Nghe có vẻ huyền bí. Anh chỉ đi livestream thôi, không thể thu gã Tiểu Vương ca được. Bạn trai đã quyết định đi núi Cô Nương rồi. Tôi nhắm mắt xuống không nói chuyện. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sau khi uống rượu thì tôi nói tôi có thể nghe hiểu động vật nói chuyện. Bạn cùng phòng cười, đặt thú cưng sắp chết ngay tại chỗ, ra khỏi lồng. Tôi thấy con chó đến gần tai mèo và nói, tối nay chúng ta hãy lén rớt cô ta đi. Nghe được câu này tôi giật mình. Xung quanh là tiếng ồn ào. Ta liền cười nói, hai người bọn chúng đang thảo luận làm thế nào để rớt cô đấy. Nghe thấy điều này, mọi người cười nhiều hơn. Bạn cùng phòng càng trực tiếp đá xuống hai con thú cưng. Lão tử cho các người cơm ăn, sao các ngươi lại có ý nghĩ đó? Nghe thấy tiếng khóc thảm thiết đó, tôi vừa mới tỉnh táo. Làm thế nào tôi có thể nói điều đó? Cô muốn làm gì vậy? Tôi vội vàng đẩy bạn cùng phòng ra, ôm hai con thú cưng đang la hét đó vào lòng. Sau đó sờ vào chúng trong nháy mắt. Tôi không thể không hít một hơi thật lạnh. Trông lông bù xù thật hay, nhưng lại gầy như củi, và có một chỗ phình dài trên lưng. Cái gì đây? Những người còn lại cũng đều tụ tập vây quanh, nhìn kỹ hơn sợ hãi mất màu. Trên đó vậy mà lại có những vết máu sớm đã khô lại từ lâu. Nhìn thấy cảnh này, rượu của mọi người hoàn toàn tỉnh rồi. Tiểu Na, sao trên người chúng nhiều vết thương như vậy? Chẳng lẽ những thứ này đều là cậu đánh sao? Cậu không phải là Berlanger thú cưng sao? Còn ngược đãi mèo ngược đãi chó. Tiểu Na vừa nghe vậy liền nổi cáu. Các ngươi có đầu óc không? Sao lại nói là tôi đánh chúng? Chúng là thú cưng, chạy nhảy lung tung đương nhiên sẽ bị thương rồi. Hơn nữa, tôi không sống trong ngôi nhà này một mình. Ai biết ở nhà nó có bị ai bắt nạt hay không? Cô ấy vừa nói vừa cướp con mèo khỏi tay tôi, tiện tay ném vào trong nhà. Con chó ngã xuống đất, cũng khập khiễng bị đuổi vào lồng. Tôi về phòng không lâu, tiếng hét đó lại vang lên. Tôi đã mở livestream trước đây của Tiểu Na. Trong phòng clip cô ấy đang làm việc chăm chỉ, nói về một sản phẩm thú cưng. Còn hai con vật cưng nhỏ thì ngoan ngoãn ngồi bên cạnh ghế. Tôi kéo thanh tiến độ nhanh lên, tin thấy cả mấy tiếng đồng hồ bọn họ đều không động đậy. Khu vực bình luận liên tục xuất hiện những từ thật nghe lời.
Nhưng như thế nào là nghe lời có thể hoàn thành được, kết hợp với cục máu đông đằng sau chúng, trong lòng tôi lạnh một nửa. Tiểu Na hẳn là dùng dây thép gai trói bọn chúng lại. Nhớ lại những lời tôi nghe hôm nay, cũng trở nên hợp lý hơn một chút. Thú cưng có thể giết người. Chắc là không đâu. Nhưng điều tôi không ngờ là chỉ qua một đêm thôi, Tiểu Na vậy mà đã chết. Thi thể được tìm thấy khi vẫn còn trong trạng thái khỏa thân. Cô ấy bị điện giật. Trên người có những đốm đen than cốc khắp nơi, tóc cũng cháy hết rồi. Cảnh sát nói là do dây bên trong máy sấy tóc bị hư hỏng. Thêm vào đó, có những giọt nước trên ổ cắm, cho nên mới xảy ra tai nạn. Hai con thú cưng nhảy lên giường, tránh được một kiếp. Tôi phản ứng dữ dội, nhanh chóng đi đến bên cạnh chúng ngồi xổm xuống. Giây tiếp theo, một tiếng cười vang lên bên tai tôi. Ha ha ha, dây đó thật khó cắn. Răng tôi đều mài một cái, ai nói không phải. Bảng cắm cũng cao. Tôi bước lên ghế rồi mới nhảy lên. Tôi đột nhiên cả người ớn lạnh, hít một hơi, lạnh cả người. Chúng thực sự đã làm được. Chúng thực sự đã giết Tiểu Na. Ngay cả cảnh sát cũng nghĩ đó là một tai nạn. Cũng đúng, có ai mà tin được. Một con chó và một con mèo có thể giết người được đâu cơ chứ. Tôi nửa ngày không nói chuyện, cho đến khi giọng nói của bạn cùng phòng kéo tôi trở lại. Tiểu Na không còn nữa, còn hai con thú cưng này thì sao? Không thể vứt đi. Một bạn cùng phòng khác cũng là một hồi tiếc nuối. Hai đứa nhỏ đủ đáng thương rồi. Nếu không thì ở lại đây, chúng ta cùng nhau nuôi đi. Hai người quay đầu nhìn tôi. Trong lòng tôi luôn có chút bất an. Hai tên sát nhân cũng đáng thương sao? Thực ra, tôi biết một chủ cửa hàng thú cưng, chúng ta cũng có thể gửi qua trước để chờ nhận nuôi. Tôi vừa nói, bỗng nhiên nghe thấy hai tiếng động. Muốn đuổi chúng tôi đi sao? Người tiếp theo mà phải chết chính là cô ta. Câu nói này làm tôi giật mình. Không đợi tôi nói lại, hai người bắt đầu bỏ phiếu. Kết quả hiển nhiên. Tôi nhìn vào đôi mắt xanh lục đó, cũng không dám nói thêm gì nữa. Ban đầu tôi nghĩ chỉ cần tôi làm tốt công việc của mình, chúng cũng sẽ không làm gì khác thường. Nhưng không lâu sau, tôi nhận ra mình ngây thơ thế nào. Có một lần tôi về ký túc xá lấy đồ vào buổi trưa, nhìn thấy bạn cùng phòng Tôn Giao cho chúng ăn bằng miệng. Bạn cùng phòng Lưu Mộng là một người thẳng thắn, trực tiếp liền hét lên xông qua. Trời đất ơi, cậu có biết có bao nhiêu sáu khuẩn trong miệng chúng không? Cậu cũng quá không chú ý rồi. Cô ấy to tiếng. Tôn Giao trên mặt có chút không giữ được nữa, thì thầm, chẳng lẽ không quan tâm như cậu sao? Lúc đó không phải cậu nói nhận nuôi chúng sao? Kết quả chính mình cũng không quan tâm. Khi tôi đến đó, hai người đã cãi nhau rồi. Lưu Mộng nổi cáu, tiếng cãi nhau chói tai. Tôi không quan tâm nữa. Thức ăn cho chó, mèo của chúng không phải đều là tôi mua sao? Nếu không thì chẳng nhẽ ăn dưa muối với màn thầu của cô à? Bản thân cô miệng nói không ghét bỏ. Chúng ta mỗi ngày cùng nhau ăn cơm uống nước. Chúng tôi sợ có sáu khuẩn. Thật sự tưởng rằng đây là làng của cô à? Tôi nhanh chóng kéo ra cô ấy dỗ dành và đẩy vào trong phòng. Giao Giao, đừng để ý đến tính khí của cô ấy. Tôn Giao đến từ một ngôi làng miền núi xa xôi, trong quan hệ cũng luôn có một số tự ti. Bây giờ bị chọc đến chỗ đau, một mặt đỏ lên, nắm chặt tay không nói một lời. Chỉ là hai sợi lông thú cưng kia đều nổ tung, nhìn chằm chằm vào phòng ngủ của Lưu Mộng. Trái tim tôi đã nhanh chóng bước vào. Tôi nghe thấy hai giọng nói ác độc của hai bọn chúng. Dám bắt nạt chủ nhân của chúng tôi như vậy, phải cho họ xem một chút màu sắc. Hai đôi mắt hắn bỗng nhiên nhìn về phía tôi, đem theo một ánh mắt sắc lạnh. Cô ta chính là người mà chủ nhân ghét nhất, cũng không thể bỏ qua. Chúng tôi vất vả mới giúp chủ nhân giết Tiểu Na trước đó. Cô ta còn muốn đuổi chúng ta đi. Tôi ngay lập tức bị đơ ra. Tai nạn của Tiểu Na có phải là do Tôn Giao nhúng tay vào nữa không? Rất nhanh, tiếng thì thầm lại vang lên trong tai tôi. Chúng ta phải làm gì với chúng? Không bằng vẫn dùng phương pháp lần trước. Hơn nữa có một chai thuốc trong tủ bếp. Ta nghe nhân loại nói thứ đó uống quá nhiều có thể chết người. Tôi bất ngờ nghĩ lại khi mới chuyển nhà đi. Bởi vì mất ngủ nên đến bệnh viện kê đơn thuốc. Nó ở trong tủ bếp. Nhưng mà có hơi cao, tôi không thể với tới. Tôi lại nghe thấy tiếng mèo cười. Yên tâm, tôi có thể nhảy lên. Tôi vội vàng che miệng không cho mình kêu lên thành tiếng. Ý tưởng của chúng thật kinh khủng. Nhất định không thể ở lại trong nhà này nữa. Nếu thực sự không thể đuổi ra ngoài, cũng phải tìm bác sĩ tiêm cho chúng cái chết êm dịu. Một sinh vật đáng sợ như vậy không còn xứng đáng được gọi là thú cưng nữa.